cứ tông tông tông. Hôm nay là ngày 20, 24 à? 24 tháng 6. Đây, vừa về được bà Phôi Mai Vàng nhá. Mỹ nhân người đâu đây? Bà Phôi Mai Vàng đẹp luôn. Đây, cái thứ nhất này. Cái thứ nhất là cao coi nè. Trước 1m6. Cả 1m6 từ mặt đế lên này. Cả 1m7 đi. 1m6, 1m7 gì đấy. À, cái này rễ thì nhiều. Rễ cam. Ôi trời, mắc cái cục này. Thôi, đo thế này rồi cáp cáp trừ sau đi. Bên tâm mấy à? Vành 100 cho 104 đi. 104. À, cốt trên này. Tay cần. Cốt trên là 93. Tay cành đều đẹp luôn. Để cám nhiều bà con nha, để con nhiều nha. Đây để quanh thân này. Đây, bên này có chút lỗi. Bên này lỗi có lỗi một chút nha, bù da rồi bà con nha, quay sát rồi. À, chỉ có lỗi đây một chút thôi, nhưng mà đẹp. Đẹp long lanh. Bên này chỉ cảnh chỉ tàn đẹp luôn này. Rồi cái thứ nhất. À đắc em lên chưa? Rồi cái thứ hai. Hả? Đang chưa? Cái thứ hai thì đẹp miếng bàn luôn bà con ạ. À. Chi cành nhiều, đẹp. À, luôn được. Cao tổng thể cái này. 1m6. 1m6. Cao tổng thể 2m. Từ mặt đế lên 2m. Bộ đế thì trải đều luôn. À, quay bộ đế cho bà con thèm. À, rễ bé. Nhiều. Cây mà trồng nhìn cái bộ đế như thế này thì thèm chảy nước miếng. Thèm như thèm mà đẹp, thấy mà con thấy đẹp chưa? Có một cái lụa rồi, vòng quanh cây này lên đây mềm không? Anh 100 nhá, 102 cho 100 đi. Đấy, tay cành chi cành rất là nhiều đẹp luôn. Anh trồng ra năm khác là có chi tàn luôn được, chơi bỏ chậu chơi cây luôn. Rồi cây thứ ba. Đây, cây này thì bộ đế thì đó, bộ đế này thì nhiều nhiều bà con nhé, quay cho bà con xem rất là nhiều. Đấy, thấy chưa, thấy cây đẹp chưa, cây không bột bẹo gì luôn nè, đẹp nè, bộ đế rất là nở, bộ đế nở đẹp nè. Ôi thằng u có đâu nữa kiếp. Anh 110 nha. 110. Rồi. Cao cao từ mặt đế lên là 1m. Còn từ dưới đất lên là 1m rưỡi nha. Từ dưới đất lên 1m. Cốt trên 68. Cái đặc này. Quay cho bà con xem đặc đẹp luôn. Vỏ dày. Vỏ rất là dày. Ba cây về được. Ba phôi này đẹp. Bác Lộc. Bác Lộc kết thì đi về cho em luôn nhé. Công nhận cây lùn lực là đẹp thật. Em thấy em kết rồi đấy. Rồi qua đây đăng hôi vai ngắm cho vui đó. Đẹp quá. Vỏ dày nhưng mà trong đẹp. Đẹp quá. Tuyệt vời. Cây này cũng thế quá đẹp. Rễ này, rễ nhiều, rễ rất là nhiều. Ui dồi ôi, đẹp quá. Phu thê, thế phu thê rất đẹp.